thì mình sẽ ra video này là không có làm gì hết, nhưng mà cho các bạn biết một lý do tại sao mà mình không ra kết quả slime của mình. Thì hôm trước á là mình dẫn các bạn là để slime là tủ lạnh được 3 đến 4 ngày. Thì qua 4 ngày rồi mà mình vẫn chưa ra video đó, là lý do là cái chiếc slime của mình á, mình có trong tủ lạnh thì ba hoặc mẹ gì đó của mình là lấy ra và đi rửa. Mình kiếm thì không thấy nên mình đã đi làm slime khác. Sau khi làm slime khác thì bây giờ mình cũng chưa lấy ra, do là slime của mình làm lại lâu rồi, từ mới ngày hôm qua mà thôi nha, ít hôm nay mình mới vừa làm thôi đó. Cái là mình sợ các bạn là chờ rất là lâu nên mình sẽ làm cái video là làm tóc bê á, may tóc bê á các bạn đó. Bây giờ nếu mà các bạn thấy rất là lâu thì mong các bạn thông cảm nha. Còn cái video này á, cho biết lý do đó. Còn các bạn thích cái video này thì hãy nhấn like, đừng quên đăng ký và chia sẻ bạn bè nữa nha. Tạm biệt các bạn.